Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Notion for Productivity. Trong video kỳ trước về My Notion Tool phần 2, mình đã chia sẻ 4 templates mà mình dùng để ghi chú. Trong đó, template My Dispensation được khá nhiều bạn quan tâm, nên hôm nay mình sẽ làm một video riêng nói về cách mình sử dụng template này, cũng như giải thích vì sao mình xem nó như một second brain để lưu trữ và quản lý các kiến thức cá nhân. Trong thời đại 4.0 ngày nay, khi Internet hiện hữu mọi nơi thì việc chúng ta tiếp cận thông tin rất dễ dàng. Tuy nhiên, mặt trái là chúng ta dễ bị quá tải vì bộ não phải xử lý nhiều thông tin cùng một lúc, dẫn đến tình trạng căng thẳng, làm cho đầu óc của chúng ta lúc nào cũng cảm thấy trì trệ, mệt mỏi, dẫn đến hiệu quả học tập và công việc giảm sút. Phải chăng chúng ta nên cần có một bộ não thứ hai để hỗ trợ công việc cho bộ não thứ nhất? Vậy, bộ não thứ hai là gì? Nói đơn giản, nó là một công cụ để lưu trữ thông tin và giảm tải dung lượng cho bộ não thứ nhất. Như Diego Forte, người sáng lập ra phương pháp xây dựng ở Second Brain chia sẻ, phương pháp này dùng để lưu trữ và nhắc nhở một cách có hệ thống những ý tưởng, cảm hứng, sự hiểu biết và các liên kết mà chúng ta có được qua sự trải nghiệm. Nó giúp chúng ta mở rộng bộ nhớ và kiến thức qua việc sử dụng các công cụ công nghệ và mạng lưới hiện đại. Tại sao cần phải xây dựng bộ não thứ hai? Diego cũng chia sẻ, công nghệ sẽ giải phóng chúng ta khỏi các công việc cần kỹ năng thấp mà ai cũng có thể làm được, để chúng ta có thể làm việc năng suất và hiệu quả hơn và dành thời gian quý báu và các kỹ năng quan trọng để giải quyết những vấn đề khó khăn nhất. Khi bộ nhớ được giải phóng dung lượng, bộ não thứ nhất có thể tập trung vào các công việc mang tính chiến lược hơn như phân loại thông tin, xử lý tình huống, lập kế hoạch, v.v. Vậy làm sao để xây dựng một bộ não thứ hai cho mình? Đầu tiên, chúng ta nên tìm hiểu cách bộ não thứ nhất hoạt động như thế nào. Đây là mô hình xử lý thông tin của bộ não theo Atkinson-Shiffrin. Trí nhớ của chúng ta được chia làm 3 loại là trí nhớ tạm thời, trí nhớ ngắn hạn hay còn gọi là trí nhớ làm việc, và trí nhớ dài hạn. Trí nhớ tạm thời là những thông tin thu nhận được từ các kích thích đến các giác quan, mà quan trọng nhất là ghi nhớ tượng hình và tượng thanh. Tuy nhiên, thời gian lưu trữ ghi nhớ tượng hình chỉ có 0.5 giây và tượng thanh là 3-4 giây. Chỉ có những thông tin mà bộ não chú ý mới được đưa vào trí nhớ ngắn hạn, còn lại sẽ bị mất đi. Ví dụ khi nghe thầy cô giảng bài, nếu bạn tập trung thì ngay sau buổi học, một số lời giảng hoặc hình ảnh sẽ còn lưu trong trí nhớ ngắn hạn của bạn. Tuy nhiên, trí nhớ ngắn hạn chỉ chứa được 5-9 nhóm thông tin và thời gian lưu trữ khoảng 15-30 giây. Nếu những ghi nhớ trong trí nhớ ngắn hạn không được luyện tập thường xuyên thì chúng cũng sẽ mất đi. Để thông tin tiếp tục được đưa vào trí nhớ dài hạn thì cần trải qua thêm bước mã hóa. Có 3 loại mã hóa là hình ảnh, âm vị và ngữ nghĩa. Tuy trí nhớ dài hạn không có giới hạn về dung lượng, nó cũng dần mai một đi nếu quá trình hồi tưởng ký ức không thành công. Quá trình mình lưu và mã hóa thông tin trong template My Dispensation cũng tương tự như cách bộ não hoạt động vậy. Những thông tin mà mình xem hay đọc trên các trang web được lưu vào trí nhớ ngắn hạn của mình. Nếu thông tin bổ ích thì mình sẽ lưu và mã hóa chúng bằng công cụ Notion Saver để đưa nó vào template này. Bản này mình gọi là trí nhớ làm việc vì nó chỉ hiển thị 10 nội dung mà mình lưu gần nhất. Còn bản này mình xem nó như trí nhớ dài hạn vì tất cả thông tin được lưu trữ và phân loại thành nhiều chủ đề ở đây. Còn đây là một flashcard, là một bản nhắc lại để gợi nhớ liên tục những thông tin mình đã tiếp thu, và nó sẽ từ từ đi vào trí nhớ ngắn hạn và dài hạn trong bộ não thứ nhất của mình. Bằng cách sử dụng template này, bạn có thể nhanh chóng lưu lại thông tin dễ bị mất đi trong trí nhớ tạm thời và ngắn hạn, cũng như tránh việc một số thông tin trong trí nhớ dài hạn có thể mất đi theo thời gian. Cuối cùng, bộ não thứ nhất sẽ có nhiều dung lượng hơn để thực hiện các công việc mang tính chiến lược. Tiếp theo, mình sẽ giới thiệu chi tiết hơn về template này cũng như hướng dẫn bạn cài đặt công cụ Notion Saver. Bảng bên trái mình đặt tên là Flashcard. Bảng này hiển thị một thông tin mình từng xem qua và tự động cập nhật mỗi phút. Đầu bảng có tên chủ đề, thời gian tính từ ngày mình lưu, ví dụ như 7 ngày trước, ảnh cover để gợi nhớ thông tin tốt hơn, tiêu đề của trang web. Phần Highlights mình ghi chú lại những thông tin quan trọng nhất. Cuối cùng là đường link để truy cập lại trang web đó nếu muốn xem lại các thông tin chi tiết hơn. Phía bên phải là các chủ đề. Mình phân loại thông tin theo các chủ đề khác nhau. Mình mở thử chủ đề Productivity nhé. Đây là tiêu đề các trang mà mình đã lưu. Mình có thể gõ nhanh một từ khóa để tìm lại một thông tin nào đó. Đây là tổng số trang trong chủ đề này. Phía dưới là bảng hiển thị 10 trang gần đây nhất. Mình có các properties như tiêu đề, highlights,
trạng thái, phân loại video hay article, vân vân. Đường link, chủ đề, area hay khía cạnh cuộc sống. Mình kết nối với trang My Second Brain mà mình đã giới thiệu trong video My Notion Tool phần 1. Cuối cùng là cột thời gian mình lưu trang. Dưới trang là bảng Random Table để lưu các công thức tạo bảng flashcard. Đây là template mình tạo ra để minh họa. Bạn nào sử dụng Chrome thì vào Chrome Web Store tìm Save to Notion Extension và cài đặt nhé. Sau khi thành công thì bạn sẽ thấy một biểu tượng chiếc máy bay giấy và nó tên là Notion Saver. Ví dụ mình sẽ vào xem một video nào đó trên YouTube mà mình muốn lưu lại. Các bạn click vào biểu tượng, chọn Add New Form, chọn Workspace và Database thích hợp. Chọn Clip Page Content để nó tự động truy xuất mọi thông tin trên trang web. Nếu là trang YouTube thì nó sẽ tự động lưu đường link video. Ở đây đã có sẵn một số field mặc định. Mình có thể ẩn nó đi. Tiếp theo, mình sẽ thêm các field mới, chính là các property trong database. Các bạn lưu ý trong relation với random picker, các bạn link với trang random để tất cả các trang lưu vào sẽ tự động xuất hiện trong bảng flashcard. Những field nào cài đặt mặc định thì mình sẽ ẩn nó đi để nhìn gọn gàng hơn. Mình cũng có thể chọn trước kết quả cho một số field để nó tự động hiển thị khi mở ra, cũng như sắp xếp lại thứ tự field nếu muốn. Cuối cùng, chọn lưu form. Bây giờ mình sẽ thử lưu trang này nhé. Chọn form mới tạo, chọn chủ đề, copy các thông tin quan trọng nhất vào highlights, chọn Add New Page. Vậy là trong vòng vài giây, mình đã lưu thông tin vào Second Brain trong Notion. Chọn Open in Notion để vào trang vừa tạo. Các bạn có thể chỉnh sửa phần highlights để thông tin nổi bật hơn. Trong trang thì hình ảnh và video đã được gắn vào. Mình sẽ làm thêm một ví dụ nữa là lưu thông tin từ trang Wikipedia. Tương tự, mở extension và chọn form. Chọn các thuộc tính phù hợp, rồi chọn Add New Page, Open in Notion. Các bạn có thể thấy mọi văn bản, hình ảnh cũng như đường link đã được lưu vào Notion. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn thêm các tip để các bạn sử dụng tablet này một cách hiệu quả nhất. Đầu tiên bạn có thể gõ _ doc để tạo Table of Contents để tạo mục lục và đi nhanh đến nội dung cần đọc. Mình cũng có thể chỉnh sửa, highlight nội dung, thêm ghi chú cá nhân nếu muốn. Tip thứ hai, nhờ công cụ tìm kiếm trong bảng Working Memory, các bạn có thể dễ dàng truy xuất lại bất kỳ thông tin nào. Tip thứ ba là lưu đường link timestamp trong phần highlights. Nếu các bạn copy từ trang YouTube và Notion Saver rồi lưu vào Notion thì sẽ không lưu được các hyperlinks. Tuy nhiên, mình có thể quay lại trang YouTube đó, copy lại phần timestamp và dán vào highlights trên trang Notion. Có thể gộp dòng lại để trông gọn gàng hơn. Vậy là mình có thể đi thẳng tới chapter nào đó mà không cần xem lại từ đầu. Tip thứ tư, tạo xuống dòng trong phần highlights. Khi nhấn Enter nghĩa là mình đã edit xong chứ không tạo được xuống dòng. Bạn có thể copy khoảng trắng xuống dòng, rồi dán ở đâu câu cần xuống dòng là được. Vậy là trong video này, mình đã giới thiệu với các bạn về Second Brain, mô hình bộ nhớ và cách sử dụng template Mind Expansion như một Second Brain. Mình sẽ để đường link về Second Brain và mô hình bộ nhớ trong phần description nếu bạn nào muốn tìm hiểu thêm nhé. Nếu thấy thông tin bổ ích, các bạn hãy nhấn nút like, subscribe và share nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn một ngày làm việc hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn.